Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Luật sư bào chữa kiến nghị Tòa án Nhân dân quận 4 trả hồ sơ để điều tra bổ sung về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi của ông Nguyễn Hữu Linh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Trả lời VTC News, luật sư Trần Bá Học, luật sư bào chữa cho bị can Nguyễn Hữu Linh cho biết, ông vừa có đơn kiến nghị gửi Tòa án Nhân dân quận 4, thành phố Hồ Chí Minh và thẩm phán Nguyễn Hải Nam đề nghị trả hồ sơ điều tra bổ sung vụ án dâm ô với người dưới 16 tuổi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dự cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 xác định về hành vi của ông Nguyễn Hữu Linh, luật sư Trần Bá Học cho biết cáo trạng chỉ mô tả ông Linh có hôn vào má trái, phải của bị hại và ông Linh cũng thừa nhận điều này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, cáo trạng cũng không xác định ông Linh có dùng tay sờ mó, hôn hít vào bộ phận sinh dục hoặc trà sát bộ phận sinh dục của mình với bộ phận sinh dục của bị hại. Như vậy, chỉ xác định có hôn vào má như thế thì liệu rằng có đủ cơ sở để khẳng định hành vi này là hành vi dâm ô với người dưới 16 tuổi hay chưa? Nó có phù hợp với cấu thành của tội dâm ô với người dưới 16 tuổi hay không? Luật sư Học đặt câu hỏi tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hình ảnh ông Nguyễn Hữu Linh hôn vào má bé gái trong thang máy chung cư. Luật sư Học cũng cho biết, trong bản cam kết không khiếu nại, khiếu kiện của gia đình bị hại, chính gia đình bị hại khẳng định hành vi của ông Linh chỉ xuất phát từ việc quý cháu nên ôm hôn chứ không xuất phát từ ý nghĩ xấu xa. Cháu C không tổn hại gì đến sức khỏe, tinh thần và sự phát triển bình thường và giữa hai gia đình lại có sự quen biết với nhau vì cùng sinh sống trong khu chung cư. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, cho đến nay, gia đình bị hại vẫn không có bất cứ yêu cầu bồi thường, cũng như đề nghị xử lý trách nhiệm gì đối với ông Nguyễn Hữu Linh. Điều này có thể nói khách thể tác động chưa xảy ra đối với bị hại trong vụ án này. Luật sư Học cho biết bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Luật sư bào chữa cho ông Linh chia sẻ, theo diễn biến quá trình thực hiện hành vi, trên tay ông Linh luôn cầm điện thoại, có lúc lại nghe điện thoại gọi đến. Thời gian thực hiện hành vi diễn ra rất nhanh, hôn lần 1, thời gian kéo dài 3 giây, hôn lần 2, thời gian kéo dài 7 giây, lần 3 kéo lại ôm tròn thời gian kéo dài 5 giây. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổng cả 3 lần chỉ có 15 giây. Nguyễn Hữu Linh đến tòa nhận quyết định liên quan đến vụ án. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh thanh niên. Vì vậy, luật sư Học cho rằng không thể nói ông Linh thực hiện hành vi để thỏa mãn nhu cầu tình dục của mình. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Gia đình bị hại cũng xác nhận ông Linh chỉ xuất phát từ sự quý mến cháu chứ không xuất phát từ ý nghĩ xấu xa, cho nên động cơ, mục đích của ông Linh chưa nhằm thỏa mãn nhu cầu tình dục. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, kết luận giám định N xác định, N của ông Nguyễn Hữu Linh hoàn toàn không hiện diện trên 8 vị trí đưa đi trưng cầu giám định tại các mẫu áo thun, áo đầm của bị hại. Kết luận giám định liên quan đến video clip cũng xác định ông Nguyễn Hữu Linh ngoài hành vi hôn vào má bị hại thì không còn bất cứ hành vi nào khác. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính vì vậy, một lần nữa khẳng định cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 chỉ dựa vào duy nhất hành vi hôn vào má để cáo buộc ông Linh dâm ô với người dưới 16 tuổi là rất khiên cưỡng, thiếu tính thuyết phục và chưa phù hợp với những yếu tố cấu thành của tội danh này. Luật sư Học nhận định giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel Video. Truy tố Nguyễn Hữu Linh khung hình phạt cao nhất là 3 năm tù dựa theo quy định tại Điều 280 Bộ Luật Tố tụng hình sự năm 2015, Điều 3 Thông tư số 02, TTLT-VKSNGTC-TANGTC-BCA-BQK ngày 22 tháng 12 năm 2017. Luật sư Trần Bá Học kiến nghị Tòa án Nhân dân quận 4 trả hồ sơ, điều tra bổ sung để xác định hành vi của bị can Nguyễn Hữu Linh.
cần xác định bị can Nguyễn Hữu Linh có phạm tội dâm ô với người dưới 16 tuổi hay không nhằm không bỏ lọt tội phạm cũng như làm oan người vô tội. Luật sư Ngọc nói cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel.